Bạn đã bao giờ đứng trước một chiếc vali hay một ổ khóa số, tuyệt vọng vì quên mất mật khẩu của chính mình chưa? Khi não bộ hoàn toàn trống rỗng, bản năng nguyên thủy nhất của con người sẽ trỗi dậy. Đó là thử từng con số 1, bắt đầu từ 000, 001, 002 và cứ thế tiếp tục. Bạn biết rằng với một ổ khóa có 3 vòng số, chỉ có chính xác 1.000 trường hợp có thể xảy ra. Nếu bạn đủ kiên nhẫn xoay từng vòng, chắc chắn 100% ổ khóa sẽ mở. Không cần một tư duy logic thiên tài, không cần một mẹo giải mã phức tạp, thứ duy nhất bạn cần là thời gian và sức mạnh cơ bắp. Trong khoa học máy tính, cách giải quyết vấn đề đầy cục súc nhưng chắc chắn thành công này có một cái tên rất ngầu: thuật toán vét cạn. Vậy rốt cuộc, máy tính vét cạn dữ liệu như thế nào? Và tại sao đây lại là thuật toán nền tảng nhất mà mọi lập trình viên đều phải biết? Vậy rốt cuộc, định nghĩa thực sự của thuật toán vét cạn là gì? Trở lại với thế giới của khoa học máy tính, brute force không hề chứa đựng bất kỳ một chiến thuật tinh vi nào. Nó là phương pháp giải quyết bài toán bằng cách thử tất cả các trường hợp có thể xảy ra, không bỏ sót bất kỳ một ngóc ngách nào, cứ lặp đi lặp lại cho đến khi tìm thấy đáp án đúng. Hãy tưởng tượng, thay vì tìm một lối đi tắt thông minh hay một công thức toán học tối ưu để mở cửa, vét cạn chọn cách lấy thân mình đâm sầm vào mọi bức tường. Phương pháp này hoàn toàn không dùng não, không cần logic phức tạp. Thay vào đó, nó giao phó toàn bộ công việc nặng nhọc cho sức mạnh cơ bắp thuần túy. Đó là sức mạnh xử lý của vi mạch CPU. Nó có thể chậm chạp, nó có thể thô lỗ và tiêu tốn tài nguyên khủng khiếp, nhưng đổi lại nó mang trong mình một quyền năng tối thượng. Nó tuyệt đối không bao giờ sai. Để hình dung rõ hơn sự cục súc này, hãy nhìn vào cách máy tính duyệt qua một mảng dữ liệu. Giả sử bạn đang tìm một viên kim cương được giấu trong một dãy 10 chiếc hộp đóng kín. Một người thông minh có thể cố gắng phân tích trọng lượng, lắng nghe âm thanh hay tìm kiếm các dấu vết để đoán xem hộp nào có chứa kim cương. Nhưng với vét cạn, máy tính chẳng cần quan tâm đến những tiểu tiết đó. Nó lùi về điểm xuất phát và bắt đầu từ chiếc hộp đầu tiên mở ra sai, chuyển sang chiếc hộp thứ hai, tiếp tục sai. Nó lầm lũi tiến về phía trước, kiểm tra từng phần tử một cách vô hồn máy móc nhưng lại cực kỳ kỷ luật. Trong lập trình, chúng ta gọi cơ chế này là tìm kiếm tuyến tính. Quá trình tẻ nhạt này sẽ cứ thế tiếp diễn cho đến khi nó quét qua toàn bộ các phần tử hoặc may mắn chạm trán kết quả đúng. Sẽ không có bất kỳ một đường tắt hay một cú nhảy cóc nào được phép tồn tại ở đây. Vậy vét cạn có thực sự là một thuật toán tồi hay không? Hãy khoan phán xét nha. Hãy đưa nó vào một bài toán thực tế hơn. Phá mã pin điện thoại gồm 4 chữ số. Từ 0, 0, 0, 0 cho đến 9999, chúng ta có chính xác 10.000 trường hợp có thể xảy ra. Nếu một người ngồi bấm thủ công từng số, có lẽ họ sẽ mất cả ngày trời để hoàn thành. Nhưng hãy xem điều gì xảy ra khi chúng ta giao công việc này cho một chiếc máy tính hiện đại. Sự cục súc lúc này biến thành một thứ vũ khí hủy diệt. Máy tính không thử từng số một cách chậm chạp. Với xung nhịp hàng tỷ phép tính mỗi giây, nó cày nát toàn bộ 10.000 trường hợp này trong chưa tới 1/1000 giây. Trong chớp mắt, mọi tổ hợp số đều bị phơi bày. Ở quy mô nhỏ, sức mạnh bạo lực của phần cứng hoàn toàn làm lu mờ mọi nỗ lực tối ưu hóa của phần mềm. Vét cạn, trong trường hợp này, lại chính là vị vua tuyệt đối. Sức mạnh của vét cạn không chỉ giới hạn ở những con số. Hãy xem cách nó xử lý văn bản thông qua bài toán so khớp chuỗi. Giả sử bạn có một đoạn văn bản dài và cần tìm ra một từ khóa cụ thể. Thay vì dùng các kỹ thuật phân tích ngữ nghĩa phức tạp, vét cạn lại chọn cách chày cuối quen thuộc. Nó đặt từ khóa vào vị trí đầu tiên của văn bản, rồi bắt đầu so sánh từng ký tự một. Chữ đầu tiên khớp, tốt rồi. Chữ thứ hai khớp, tuyệt vời. Nhưng đến chữ thứ ba lại sai. Ngay lập tức, nó vứt bỏ mọi công sức nãy giờ, dịch chuyển toàn bộ từ khóa sang phải đúng một vị trí và nhẫn nại bắt đầu so sánh lại từ đầu. Nó ngây ngô đến mức không thèm ghi nhớ những gì mình vừa đọc, cứ ngoan cố trượt đi từng bước một sự tịnh tiến chậm chạp, vụng về. Nhưng bù lại, bằng sự lầm lũi đó, nó luôn tóm gọn chính xác mục tiêu mà bạn đang cất giấu. Nhưng khoan đã, bạn đừng vội tôn thơ vét cạn. Mọi vũ khí bạo lực đều có điểm yếu chí mạng của nó, và cạm bẫy thực sự bắt đầu lộ diện khi chúng ta bước vào thế giới của sự bùng nổ tổ hợp. Hãy thử nhìn vào một trong những bài toán kinh điển nhất của khoa học máy tính, bài toán người chào hàng. Giả sử, một chiếc xe tải giao hàng cần đi qua 4 thành phố trên bản đồ. Nhiệm vụ của máy tính là tìm ra quãng đường ngắn nhất đi qua cả 4 điểm này và quay về nơi xuất phát. Với bản tính cục súc của mình, vét cạn bắt đầu vẽ ra mọi tuyến đường có thể tồn tại. Thành phố A đến B, B đến C, rồi A đến C, C đến D.
Với 4 điểm, thuật toán này tính toán ra được chính xác có 24 cách sắp xếp đường đi khác nhau. 24 trường hợp ư? Quá đơn giản. CPU của bạn nhai gọn nó trong chưa tới 1/1000 giây. Mọi thứ có vẻ vẫn đang nằm trong tầm kiểm soát tuyệt đối. Nhưng hãy chờ xem điều gì sẽ xảy ra nếu chúng ta chỉ cần thêm vài thành phố nữa. Ở phân cảnh trước, 4 thành phố chỉ tạo ra 24 tuyến đường. Thật sự quá nhỏ bé. Nhưng chuyện gì sẽ xảy ra nếu người giao hàng của chúng ta cần đi qua 10 thành phố? Bạn đoán xem con số sẽ tăng lên bao nhiêu? Vài trăm, vài nghìn? Không đâu. Chào mừng bạn đến với cơn ác mộng tồi tệ nhất của mọi lập trình viên. Đó là sự bùng nổ tổ hợp. Chỉ cần tăng số lượng điểm trên bản đồ lên con số 10, số lượng tuyến đường khả thi đã vọt lên mức hơn 3,6 triệu cách đi khác nhau. Máy tính của bạn bắt đầu gầm rú. Thuật toán phét cạn lao vào một ma trận các phép thử điên cuồng. Các đường nối đan chéo nhau hỗn loạn đến mức mất người không thể nhìn rõ. Từ một phép toán đơn giản, bài toán đã biến thành một con quái vật mang tên ON giai thừa. Sự cục xúc lúc này không còn là vũ khí, nó biến thành một hố đen nuốt chửng toàn bộ sức mạnh phần cứng của bạn. Nếu 10 thành phố đã là 3,6 triệu tuyến đường, vậy giả sử chúng ta nâng lên 30 thành phố thì sao? 30 giai thừa là một con số khổng lồ với hơn 32 chữ số. Hãy thử đặt một siêu máy tính mạnh mẽ nhất nhân loại, có khả năng xử lý 1 tỷ phép tính mỗi giây, chạy đua cùng một chiếc đồng hồ bấm giờ. Bạn nghĩ nó sẽ mất bao lâu? Vài ngày ư? Không đâu. Vài năm thì sao? Chắc chắn là không. Câu trả lời là chiếc máy tính này sẽ phải chạy liên tục không ngừng nghỉ trong khoảng 8 triệu tỷ năm. Hãy nhớ rằng, vũ trụ của chúng ta mới chỉ hình thành được gần 14 tỷ năm mà thôi. Điều đó có nghĩa là ngay cả khi vũ trụ này giãn nở đến mức tối đa, các vì sao nguội lạnh và vạn vật chìm vào bóng tối vĩnh cửu, thì chiếc vi mạch của bạn vẫn đang lầm lũi chạy, và thuật toán phét cạn vẫn chưa thể tìm ra đường đi ngắn nhất cho 30 thành phố. Đó chính là bức tường vật lý tuyệt đối nơi mà sức mạnh cơ bắp buộc phải cúi đầu. Sự bùng nổ của vết cạn không chỉ xuất hiện dưới hình hài của giai thừa. Hãy đến với một kịch bản kinh điển khác, bài toán cái túi. Hãy tưởng tượng một tên trộm đột nhập vào kho báu. Hắn mang theo một chiếc ba lô có giới hạn sức chứa, và trước mặt là hàng tá món đồ. Vàng khối đá quý, laptop đắt tiền, mỗi món có trọng lượng và giá trị khác nhau. Bài toán đặt ra là làm sao để chọn đồ nhét vào ba lô để gom được tổng giá trị lớn nhất mà không làm rách túi. Vết cạn không hề có tư duy phân tích chiến thuật. Đối với mỗi món đồ, nó chỉ đặt ra một câu hỏi nhị phân duy nhất, đó là lấy hay không lấy. Cơ chế này ngay lập tức vẽ ra một cây nhị phân khổng lồ. Món đồ thứ nhất, 2 nhánh. Món đồ thứ hai, 4 nhánh. Đến món thứ ba đã là 8 nhánh. Cứ mỗi lần thêm một vật phẩm, toàn bộ cây lại nhân đôi số lượng kịch bản. Chúng ta gọi đây là sự tăng trưởng theo hàm mũ, với độ phức tạp là O2 mũ N. Mặc dù không tàn bạo bằng ON giai thừa, nhưng hàm mũ cũng đủ sức bóp nghẹt mọi vi mạch tiên tiến nhất nếu số lượng món đồ chỉ cần vượt qua con số 50. Thêm một lần nữa, vết cạn lại tự đẩy mình vào ngõ cụt. Sau những cơn ác mộng mang tên giai thừa và hàm mũ, có lẽ bạn sẽ tự hỏi, tại sao chúng ta lại phải học một thuật toán có vẻ thô kệch và chậm chạp đến vậy? Sự thật là, trong kỹ thuật phần mềm, không có thuật toán nào là vô dụng tuyệt đối. Vết cạn, dù tốn kém tài nguyên, lại sở hữu 3 sức mạnh tối thượng mà đôi khi các thuật toán phức tạp nhất cũng phải chào thua. Thứ nhất, đó là sự đơn giản. Nó vô cùng dễ hiểu, dễ lập trình và không tốn quá nhiều thời gian để gỡ lỗi. Thứ hai, đó là tính bao quát. Bạn không cần phải sắp xếp dữ liệu, không cần xây dựng cấu trúc cây hay đồ thị phức tạp. Có sao dùng vậy. Và thứ ba, và cũng là giá trị nhất, đó là sự chính xác tuyệt đối. Khi bạn đối mặt với một tập dữ liệu nhỏ, hay khi bài toán không yêu cầu khắt khe về thời gian, vết cạn chính là vị vua không ngai. Nó là chốt chặn cuối cùng của niềm tin, nơi máy tính duyệt qua mọi ngóc ngách và đảm bảo rằng kết quả được đưa ra là hoàn hảo 100%, không bao giờ sai lệch. Trong môi trường thực tế tại các tập đoàn công nghệ lớn, các kỹ sư phần mềm hiếm khi vứt bỏ vết cạn. Thay vào đó, họ biến nó thành một thước đo chân lý, một kỹ thuật mang tên baseline testing. Giả sử bạn vừa vắt óc sáng tạo ra một thuật toán siêu tối ưu chạy nhanh gấp hàng ngàn lần. Thuật toán của bạn lướt qua dữ liệu như một tia chớp, nhưng câu hỏi đặt ra là làm sao bạn dám chắc chắn 100% rằng đoạn code phức tạp đó không bị sai sót ở một trường hợp biên hiểm hóc nào đó? Rất đơn giản, hãy đưa cùng một bài toán cho cả hai thuật toán giải quyết. Thuật toán mới của bạn cho ra kết quả ngay lập tức. Cùng lúc đó, thuật toán vết cạn được kích hoạt chạy ngầm. Nó có thể mất nhiều thời gian hơn,
nhưng một khi nó hoàn tất, đáp án nó đưa ra là chân lý tuyệt đối. Nếu kết quả của thuật toán siêu tốc khớp hoàn toàn với vết cạn, bạn đã thành công. Nếu có sự sai lệch, thuật toán mới của bạn chắc chắn chứa lỗi vết cạn. Lúc này nó trở thành một vị giám khảo tối cao, lạnh lùng và không thể bị đánh lừa. Dù vết cạn là thước đo chân lý, nhưng chúng ta không thể ngồi chờ đợi đến khi vũ trụ tàn lụi. Vậy làm sao để thoát khỏi giới hạn phần cứng này? Chìa khóa nằm ở sự can thiệp từ trí tuệ con người. Thay vì thử nghiệm mọi thứ một cách mù quáng, chúng ta chỉ thử nghiệm những con đường có tiềm năng. Hãy quay trở lại với cây nhị phân của bài toán cái túi. Khuyết điểm của vết cạn là nó tiếp tục nhét đồ vào túi ngay cả khi túi đã rách. Nhưng với các kỹ thuật tối ưu như quay lôi hoặc kỹ thuật nhánh và cận, máy tính được trang bị thêm một bộ não. Ngay tại khoảnh khắc nó nhận ra trọng lượng ba lô đã vượt quá giới hạn, nó sẽ lập tức dừng lại. Nó cầm kéo lên và dứt khoát cắt tỉa toàn bộ nhánh sai lầm đó. Mọi kịch bản bên dưới đều bị loại bỏ ngay lập tức mà không cần tính toán thêm. Động thái nhỏ bé này giúp cứu vãn hàng triệu phép tính dư thừa trong chớp mắt. Sự kết hợp giữa sức mạnh vi mạch và tư duy biết điểm dừng của con người chính là bước đệm đầu tiên để tiến vào thế giới của các siêu thuật toán. Hành trình của chúng ta đã đi từ những vòng xoay đơn giản của chiếc ổ khóa số, lầm lũi bước qua từng ô trống của mảng dữ liệu, cho đến khi chìm ngập trong ma trận bành trướng của hàng triệu tuyến đường. Nhìn lại tất cả, thuật toán vết cạn không chỉ là một đoạn mã vô hồn. Nó là hiện thân cho bản năng nguyên thủy nhất của máy tính. Bạo lực, ngoan cố, nhưng vô cùng đáng tin cậy. Khi mọi chiến thuật tinh vi nhất đều sụp đổ trước những bài toán hóc búa, vết cạn vẫn ở đó, lầm lũi cày ải để trao cho bạn một đáp án không thể chối cãi. Tuy nhiên, nếu chỉ biết dựa dẫm vào sức mạnh cơ bắp của phần cứng, chúng ta sẽ vĩnh viễn bị giam cầm trong những giới hạn vật lý của vũ trụ. Thuật toán vết cạn mang trong mình một sức mạnh tuyệt đối, một vị thế không thể xô đổ ở tầng nền tảng. Nhưng nó lại thiếu đi một thứ cực kỳ quan trọng để kiến tạo nên thế giới công nghệ tương lai. Đó chính là sự tinh tế của tư duy. Hành trình khám phá thuật toán vết cạn xin được khép lại tại đây. Qua video này, mình hy vọng bạn đã thấu hiểu được bản chất của việc duyệt toàn bộ dữ liệu, cũng như giới hạn vật lý khắc nghiệt mà chúng ta phải đối mặt. Nếu bạn thấy video này hữu ích, đừng quên nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo để không bỏ lỡ những kiến thức chuyên sâu tiếp theo nha. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo nha.